Yeah, do you record it? Do a record. Just put a record on it. I hear you. Record rất coi này, It's quay sick. ha, recording rồi ha. Oh, okay. Không muốn lan tới Facebook mà. Oh, drop him. He got it. Just get in. Nó tao chạy nữa, nó bóp để I am in the meeting. I'm waiting for my guests to show up. Welcome, Grace. Hi, Michael. How are you doing? Good. How are you? Good. I'm putting my turn on my camera here. We are being recorded. Here we go. That's not the right one. Setting. All right, we're gonna go this way. So, all right, sorry for that. Let's see if Naomi is here. Naomi is not here, but we're gonna do the program the best we can. We got 9 questions, so it shouldn't be that long. But welcome again. Thank you so much for being my guest for today's shows. Greatly appreciate it. I'll ask the questions in English, then in Hmong, and give me your full response. And just be yourself. Thank Nhớ you. là thích cái trà sẽ đợi cho nhau tao vào tập chế để cho mò chua lúc nào Thursday lúc chỉ li lúc chỉ li đủ xong ở bên cái chỉ lúc thì plan được kiểu holy lúc nào biết thằng đó Grace tổ đó lúc trong Minneapolis public health specialist nhớ đó homegrown Minneapolis biết thằng đó community gardens là thì để他后面面的好热热，也有到做工作弄了呀的，做空咯，个早咯，啲肉吃咯，啲做下空弄得起来，人哋有呢呢，然后拢从 Minneapolis. Grace, thank you so much for welcome for being my guest today. Community gardens, your specialties. Thank you again for coming out. Greatly appreciate your time. 我做到了 Grace 有各种多空，必须了。你这个等查的是古都是东西周一二八二下二一背诵，周一二八二下二一背诵。然後有時頭都需要嗱，你啥好多個頭能到你上到 text 個啦到到簡單你咪好啦到呢，人哋呢也冇論路 Grace 家呢就係睇到個冇論路個啦，呀到啲事嗱。Grace, thank you so much. Grace, can you help us understand what you do for the city of Minneapolis? 北區北區，你要從 Minneapolis 個我是好多種家。Yes, thank you for having me, Michael.
I work as a public health specialist for Homegrown Minneapolis, which is based in the city's health department. And we work on expanding the community's ability to do everything from growing food all the way to eating healthy food, and on the other end to composting food. So we're interested in healthy, sustainable, and locally grown foods. Today, I'll be talking about a big part of my job, which is focused on supporting gardeners and farmers who both lease through our city's our garden lease program, where they lease city-owned land for their community gardens. And I also support projects and provide resources to community members growing food in their own backyards, as well as other community gardens and people who run urban farms. One really great thing about Minneapolis is we have a lot of flexibility. So I'm here to support anyone who wants to grow food in the city of Minneapolis. Awesome. Kulumbe hua Grace kuya to public health specialist nyaro ta homegrown Minneapolis, how lungzong Minneapolis, how ge khian zi ke den cha ba tu chuo de shada in ye ha ga ce xie de jiao gong jiao long de yu xi de yu nao de ho yu jin nang de yu lu community la ya lu ji sha za lu hao pie ya la mu ba ga jiao nie jiao gong jiao long ho ji sha na lấy một bằng sự thế là bao hạt địa khó Minneapolis Garden Lease đã chỉ chỉ ta lên đó chừng qua hồi lửa ba đầu có mua kế là một ba chuột trong này chỉ cái tên trà ấy nhá đã có luôn backyard có lúc khác và chỉ tao có cho cũng cho long đồn đã cho yêu sĩ là ý ăn có linh đó và giờ thì có nhiều và ít khó urban farms là có thiên linh thiệt thôi thì dùng một trong cái nhà nữa thì giờ trong chấp lời mà giờ cho cũng cho long nhau luôn trong Minneapolis nên là một ba chuột chuột này chỉ có thể trả cho cái nó cả hồ phù thiết cho cái mua không nó thông là luôn trong Minneapolis. Welcome to Naomi. She's here. I took your job, so thank you for being here. Grace, what is the Minneapolis Garden Lease Program? Please help us understand. Absolutely. So the city government owns many different vacant lots across Minneapolis, and the garden lease program offers those lots for qualifying groups to be able to lease for a community or a market garden. What community gardens are spaces that are for lifelong and beginning gardeners to grow their own food for either eating at their house or to donate. They can meet their neighbors and have access to fresh produce. Market gardens, on the other hand, are about contributing to our local food economy and food security. So they enable people to grow fresh produce and then sell that food to other Minneapolis community members. People can have leases that vary from 1 to 5 years on those lots, but can grow, a lot of good food on our city-owned property. 天还真的我是这俩我也天你有没叫了有我顶天呢有我ไปขอเที่ยว我也点你công an cho họ luôn trong thiên này有也可能nó là也点我带họ luôn trong thiên là也รู้thiên thì giờ rồi nó thiên chỉ còn nó do 我那công an choรู้thiên là 我带天là một cho họ thiênนี่họ cứ sợ là một rồi我lợi cho thiên 我了解了一点公安，我对摸了了一点，一点我那我好把着，就是上那个了，到那到后天了，那有点可能要一考天，那就没么别呀，那就没他天。 Grace, how can gardeners apply to a lease lot from the city for their community or market garden? Yo li ja ya tin chỉ cái tin cha lợi nhẹ thế là sao? Tàu ít khó lan làm để luôn trong Minneapolis đâu làm mu cho như và cho như tàu như không nó không hỏng á lấy vô đi chả. Please help us understand. Absolutely. The first step is to fill out a garden request form. That form lists all of the available lots that you can lease. You can find all of the steps for how to apply and a link to that form by visiting the city's website at minneapolismn.gov, and you can search in the search bar for garden lease. You can also go straight to that page by going to minneapolismn.gov/garden lease. And then when you're there, you're going to click garden lease requirements and see the application process. Once you submit the form,
I'll take a look at your request and determine whether you're eligible. And that will be based on things like how close you live, as well as a lot of other factors. If you are looking to start a community garden, you need to work with a sponsor organization. And if you want to start a market garden, you need to have your business licensed to operate in Minnesota. If all is approved, you'll then work with staff to complete our application packet, which includes things like drawing out a map of the garden and submitting a check for fees. nên là nó thiết hay là cái bối thì do thì là lú thì Minneapolis là thì bây sau tây nhớ hồ luôn trong Minneapolis là nó nhỏ thì nhớ hồ luôn rồi nó là cái khả năng thì cũng khi đó đi bao thì cũng muốn tàu khó nhớ hồ luôn trong Minneapolis nó thiết là nhỏ muốn tàu giờ do cho muốn tàu giờ bao giờ là thì mua chuyên sinh cho bao bên ninh lỡ xả là mù thì ít bao tư lỡ xả là mù sau khó nó ô liu tê cho lú rê lú rò lô lỡ giờ thì xả ô liu tê nó mù thì lỡ thì ô tê mua tê ở rồi nó này giờ thì con nó cứ cho ở phía kho hạ thiên cho căn trồng hay thì nên họ sẽ là một ô kho community garden lo lấy thì ô liu tê họ luôn rong nó lấy thì lú rò nó thiên là này chị hồi nó có yêu kho rong thiên là một ba đồ này thiên cô yêu thơ cô chùa rồi ta kể ô liu tê thiên ô này chầu mùi cho con cho lông lô là mùi cho đã chỉ này cho có cháu lo lấy thì rồi nó thiên cô xí cho họ bao chè lo xí ô nó hậu lo lấy thì một bút cho lên nữa từ thì rồi nó cô yêu kho rong cho cho nên sự từ nhớ ít bao nhiêu là có phải chân trả thiên là nói chị còn nó cô yêu kho rong thiên cho tôi tên mi chị cho tôi tên mi yêu nó mò dùng theo cho yêu tôi nó tôi xí thiên lý kho trình chân hành là một trò thì giờ thì có sáu liều tên mua thì rồi nó giờ bị lu rồi thiên là giờ bị lu trong là nói chị còn nó cô yêu kho giờ ba tôi sáu tôi cái nó cá hồ hủ nhau bị lu trong thiên là nói giờ chị cho cái rong giờ thì này họ sáu liều tên một nó phải nó chịนี่ก็จะตัวไลน์นี่ได้ business license ตัวยอดเดียนี่ได้ license ก็ตัวต้องเทียตัวหมดที่อยากเรียนเนาะเฮียจะเกี่ยวกับเสาไหลเลี้ยดานะเต้ว่าเลี้ยวเต้เนี่ยเราเป็นคนจังนั้นนี่เจนี่ก็ยอมั่วเกชิเจ้าเทียนี่ก็ยอรงลีนเดียวเดียเกชเสานะลีนเดียวอีเจียวมัวชีจังนั้นได้เนาะที่นั่นนี่อย่าง Thank you so much, Grace. If someone doesn't want to lease a lot from the city, how can they find a plot elsewhere in an existing community garden so that they could also do similar garden? Can you help us understand? Yeah, they do. New Chica, sau ilu la lam da lung trong Minneapolis don cho không cho noi ni yong mu chia ha tu theli tao i kho chao don ni la mu we kho cho te mi me cho không cho long don no da cho chao wa yin yo shi yin jie bei sang shi de la wo cho không cho long le na ni yo le ja. Great question. We have a lot of different resources available for people who want to join a community garden in their neighborhood, and there's a lot of gardens across the city. One way is you can contact your neighborhood organization. If you don't know which one is yours, you can type in City of Minneapolis neighborhood organizations into the internet, and they should be able to help you find a garden nearby. You can also check with your Minneapolis City Council office. And if you don't know who your city council person is, you can go to the city's website and type in city council, or you can also call 311 to find out who your city council member is. Finally, you're also welcome to email me at gardenlease@minneapolismn.gov, and I can help as well. Ô nên là nó thiệt khi rồi bảo tiền muốn là đâu nhà cái bao nhiêu nhau bên trong nó thiệt giờ thì chỉ sáng sau nhau bên trong nó là một nhớ rồi bên trong nó là một điều điều thế là nó là muốn là đâu nhà trái thiệt nên mà là muốn cả cho các website là tao thiệt bây giờ cho nên là nói như thế nên các một trong họ lúc city of Minneapolis là có neighborhood organization lo thì rồi nó nên một sáu hay thì đi xa là một sau là có giờ luôn trong đầu giờ luôn ra luôn trong nó là có tao thiệt là nãy giờ bây giờ thì này sao là một bao tôi hay thì này sao là một sai là giờ thì tao này từ city council là tao thiệt giờ luôn trong này plus nào thiệt giờ thì như thế này chỉ
bao thì này từ city council ya này tin là nên cái một cho họ website là sáng này tàu thì the Minneapolis MN.gov là giờ thì nên tàu the new research engine này hay thì city council là tàu là giờ thì hỗ trợ tàu rồi bây ý là có tàu thì bây giờ rồi nó thì khi này nó cho nên sẽ bao thì All right, Grace, I decided to rent a lot, and people want to know where can I get my soil and compost in the city of Minneapolis. Giờ thì cũ là giờ thì mình chỉ có thể trả tầm lòng là nhẹ, hoặc thì là tàu con chờ tàu lại cho không cho lòng là, hoặc là lấy một cái chỉ thì này nhớ nó tàu luôn trong Minneapolis này, dùng một cái từ. Absolutely. If you are at a community garden, the city has something called the Community Garden Compost Program. If you go to the city's website and search for garden compost, there's more information and a link to the form. Applications are still being accepted for free and low-cost compost, and they will deliver it to your garden. For individuals who aren't part of a community garden, you can purchase compost and soil at a garden center. 我哩那天看这个报电影，好被录中，你说好被录着，了个 community garden compost program 呢，譬如你报电啊，贴起的，所以呢，那了你个么抄到别个 city website 贴，也那个么着好，你了么到的 garden compost 了也的，所以呢，今年要么到也啥事了也可以做呢，我被叫啊贴起你说你讲，录下的是呢，被人家到在就那到了么啥怕。ai có tàu rồi thì chúng bé có tàu đỡ là gì à cái chọn cái cho hay cho nó thì rồi nó thế là nói chị thì rồi này bao nhiêu chú sinh giờ và ba đầu cho dây cho là ô liu tê như là họ lúc giờ nó thế nếu cứ giờ thì mua ba đầu cho nên là tê thế cho nó rồi thì rồi nó thế là nó giờ khi nào rồi này bao Grace, very, very important in any type of growing plants. Water. Where can folks in the city get water for their community garden? Hãy cho ý là chính chụp lời cho cũng cho lòng giờ đây này giờ hiện tại nhớ họ luôn trong này để cho nên chỉ có thể trả cho sĩ cho đây lo được họ tự lo cho lấy yêu cho lấy cho công lòng. It's very important. There's a couple of options. If you can, I recommend talking to the neighbors that are next to your garden about hooking up to their hose and using that water. If that doesn't work and you have a fire hydrant nearby, you can request to use that hydrant. There is a fee for installation and a $100 deposit, which covers the cost of the water that you use throughout the season. So if you don't use $100 worth of water, you'll be refunded the difference. But you can go to the minneapolismn.gov/garden lease webpage and click Request a City Hydrant button on top of that page, and it will give you the phone number to call. Ôi nó thiệt khó chịu chính chấp lợi do thì đi mua xe hợp đến này ở trên này nông chợ nên ngồi nhớ ít quên chi nữa này lại được lấy do này lại tên nữa thiệt đi cô là một thằng đó chờ chữ rồi chờ chữ nhớ rồi nữa này ít lại nó thế sẽ là phụ cả này cho đến là các bác sĩ thơ cho là một dư này đây dư lô lấy do này lại tên đi rồi nó thả sang cái gì rồi nó thiệt này giờ ở giờ thì chỉ tao lên đó nó là lỡ mua luôn thì cho đen là đi thao kiện đời thiệt ấy giờ thì ní sa là một xí lúc này tua đen là giờ lúc này hydrant và ở trên này cho đen đời thao kiện đời là nó nên cứ là một chàng tao ít rồi là tao hậu thiệt giờ ấy thao khó này là một nhẹ xí cho nhẹ là giờ thì mua nhẹ cho là một chàng thẹn cái đây giờ thì thao thế này xí lúc nữa nó lỡ nó vậy nên không bao giờ ít rồi là giờ thì khó nhẹ ít rồi là nó nên chỉ ta khó nhiều nên chán nó bây giờ cho khó nhiều nên thì cho các chồng nên mua tàu rồi các website ya minneapolismn.gov ya /garden lease ya nhiều này họ web page nó này chỉ nên tàu là lưu hay thì request a city hydrant nhiều nữa thì này chỉ nhiều khi rồi này thì mua tàu từ tàu rồi này là một tí tàu lại thì nó này. So Grace, last year, some people have their lease, right, from their lots from last year. Do they have this year around? Do they have to renew their lots? Giờ thì trái nó cũng tiếng mua và cũng lú la rồi nãy cũng cho không cho long đời lú la nhớ gì cũng chế là, tôi đi xong nó này cũng bật tự nhiên tất cả yêu chủ trang bê rồi tất cả renew rồi tất cả
我没切多，我这里到过好吃的，这股交工交弄，一个他开的你自己定下不是的。That is such a good question. My advice is to check with the sponsor organization for the garden. That organization has the lease with the city, and they are the ones who are responsible for renewing the lease, not the gardener themselves. However, it's always good to stay in contact with that organization. We want to know who's gardening, and the sponsor organization wants to be able to help communicate information from the city to the gardeners. If your listeners have any questions, please email gardenlease@minneapolismn.gov, and I'm happy to help. Oli nó thiệt cái lần không có với là lưu trình chế hàng này cứ khó cứ giờ là một cái mà lý là tiền của lưu trì của điều một thạt mà chứ sinh chấp với giờ cũng hậu là một sponsor là giờ qua đến đó tới là một sau nó giờ cái nó rõ nó giờ thì sau lần đầu giờ thì cho nên ngồi sponsor là giờ thì cho lúc còn hậu nó lời giờ cho là một ban tới hay thế nào thì sắp chia lo là giờ hay thì cho nên chỉ cho nên tê thì rồi nó giờ thì xin đi cứ giờ khỏi rong cái rồi một tí tao là lúc còn hậu nó lo là giờ thì đó cho tí tao là cho sponsor nó thì nó giờ thì khi rồi ní bao thì thôi nên từ giờ thì nên muốn lo nó chỉ họ cho sẽ để thì ní email tao cho cô thì cô ấy rồi share là một ban này thế này là giờ. Thank you, Grace. One of the things a lot of people use are natural organic stuff for fertilization, right? And perhaps chicken is one of the animals that people use. They're leftover for our gardens. Can people have chickens and bees in the city of Minneapolis? And are people required to have a permit for both? Can you help us understand? 我真正叫了我起步做咗，可能要做呀organic 嚟啲呀，ธรรมชาติ嘅我街咯嚟啲，你呀我真係一行我時叫了冇做到你要，他就要做公路咯啦。我哋一路做 Minneapolis 呢，你自己等你做波冇份做，我要到街啲，要到 B 的，嚟路白叫啦，嚟住。個塔些我哋就要開啲變到你要播要做麼，然後再加你要嚟 permit 嚟til你要到。Yes, you can have chickens and bees in Minneapolis, but you also need a permit. So chickens are allowed, but they require a permit from Minneapolis Animal Care and Control. The permit price depends on how many chickens you have, ranging from 32 for 1 to 6 chickens to 84 for 16 to 30 chickens, a lot of chickens. If you want a rooster, that is a special permit, and those are renewed every year. Bees are also allowed, but you also need to get a permit from Minneapolis Animal Care and Control. That permit is $110 one time only, but you also need to have an approved class showing that you've received training to take care of the beehives. And then you can renew that permit every year. Oli nó khi ta có bóng thì cả cái nó nhỏ chắc cái ở yêu cái thì yêu mù thì rồi nó thì như là họ biết trong này plus nó là chỉ khi nó bóng thì nên yêu chỉ tao là một chú đến đặc biệt mi sức cho nên nhớ nên mua đến đặc biệt mi như họ biết trong này plus nó hay cho nó chắc cái chứ thì cái sai hiệu cho nó chết sự thì rồi nó là chỉ nên yêu chỉ tao thấy thương cái sức là giờ thì thương cái nó chỉ nhớ chỉ lên đó thì sai nên mua bữa chơi đồ cái là giờ nên yêu bữa chơi đồ cái sức giờ thì nên mua ý một chút trâu đồ cái sức này chỉ thương cái giờ bé cho ở đó là chỉ giờ thì nên mua cái trâu từ một đầu bé cho đồ cái thì rồi nó này chỉ nếu giờ bông đi đâu gì chụp đó là nữa nè giờ bây giờ thì hãy cho lo cái nữa mà nếu mua để ý đây hoàn toàn bên mi chỉ sinh trâu từ lo cái nữa nè thì là đây bên mi nó mà số số dùng giờ chỉ tao là mộtสภาพรถเชียร์อะไรอย่าถอดอะไรไปมีเชียร์นะให้เจ้าจมูกนี่เจ้าก็แค่ได้ในเป้าเดียไอ้ยี่เตาก็เดียชีนี่อยู่จะต้องมองเดียสภาพอะไรเดียว่าอะไรไปมีย่อไปตรงตรงมันน่าปลีว่าใช้จะเกนะคะเขาหูเทียใช้หัวจะเจ็ดสูที่รวยนอเทียอะไรไปมีนอในย่ออีปวดให้ก่อนละที่ก็เทอีเราซื้อแล้วนะอย่าตรงกี้น้ำมันเนี่ยจิตายเราหมดเทจะสวยชงแต่ชีย่อขั้นจงนี่อยู่จะต้องมองเกิดแล้วเมื่ออีห้องว่าชื่อเสียงย่อเกิดเคลียร์นี่ให้ฉันจะเกี่ยวหมูเทียที่อยากฮันนี่บีเราเลยย่อเดีย
giờ mù我现在的rồi nó thiên là nãy giờ nhiều khi này cho cái cỡ yêu thiên cỡ tu thiên là mù tu là lúa tu là lúa tu cho mù nó thiên là nãy giờ khả năng cứ giờ khai chi sinh thiên và cái chi xét thiên anh ấy sẽ rồi giờ mù tao cá tao lưu chân là khả năng thiên. Grace, last question for you. How can people get a hold of a Hmong speaking staff about the community garden program? 我哋幫我都係錄蒙一個好community garden program 但係喺 Minneapolis 嘅。Unfortunately, the Homegrown Minneapolis team doesn't have our own Hmong speaking staff person. However, if you call 311, you can speak to someone who speaks Hmong and they will be able to help get your question answered. Or they could call me, right? I'll call you. we work together. So Exactly. Only not here, here because bao thì bị khó thì list nó list garden nó bị họ chỉ mua ít nên họ là kia nhớ là họ thì bị lúc tuổi thắt là tiếc mà cũng khi nó này bao thì này hồ đồ bị ít là tao thiết là gì hồ đồ mày cái là tao thiết này giờ ấy là nhiều mấy tim nên mong hay là mong cho này thiết này giờ ấy cho sẽ tao thiết. Thank you so much, Grace, for taking time off your busy schedule to be my guest today on Community Garden. I want to let you know the Hmong people really love turning our backyard into a garden. I have one in my backyard. I just got all of my, it's called chotokai, right? It's for boiled chickens, all of the mints and other herbs, that antioxidant herbs. So, and pepper plants and basils and everything else. So, thank you for coming out and sharing this very important information with us. And if there's anything at all that I could be of a resource for you at NCR, let me know. Greatly appreciate your time. And also thank you so much for Naomi for being up here on air. Always excellent. And I always say excellento to my little girl. It means every time it's awesome. So thank you so much to the both of you. Thank you for coming. Thank you for having me. Bye-bye. 你这个等人家可能要 Grace， 你要到 public health 到 homegrown Minneapolis， 你要一度 public health specialist， 这都么呢？我们都在路上说讲，必须谈论到做下啲，有個啥我一看呢，啥都一看啊啦，就公交龍那呢好 city Minneapolis， 呢對上龍中 Minneapolis 呢麼對他啦對路拉，就我知道就是呢他啊，有人那個有我哋家嗰啲我到呢，嗰啲到可能。胡實東到不大東我來實東來着，胡實東到 Grace 到周一二下就一被就周一二下就一被就老胡到過到周一二被二下二被送下周一二被二下二被送老胡到被一頭跟到被一啦311那隻嚟khi là tại那隻個啲個山在一度係龍蒙那隻啦嘛啲啲多個冇做冇個頭冇做一度話包係龍蒙那個台啲你包八個呢。ini這個等你講你知道冇可對被大家甚至一邊嚟奧貝維那啲，古每一條路出到龍中 Minneapolis 度呢，知道嘛？冇去被燒奧貝維那啲。nhớ rồi này chỉ có đang trả lúc chắc tới họ luôn trong Minneapolis khi đó này thì lúc bay lì đủ lúc thật sự lúc chỉ linh đủ anh thì bay lúc chỉ linh đủ nó thì bay là ya ta kỳ nu chỉ năng kỳ na Saturday New York one nhớ đó họ luôn trong Minneapolis ya neighborhood day nè ya nu wa tàu
dễ dò nu nó là mà khi đó này cho nhiều gì nữa giờ thì có nhau rồi luôn trong Minneapolis thì có những nhiều nhau rồi ilu dễ dò là ilu neighborhood nhau đó hậu luôn trong Minneapolis thì sẽ cho luôn neighborhood là cho luôn dễ dò nếu mỗi lúc còn hậu của neighborhood organization là một ba thơ nên cho nhiều gì nhau luôn trong Minneapolis thì nuวันที่เป็นnu Saturday 有劳动节那晚上了要的nu ที่下的这给我后领的女人末nhau到好luôn trong Minneapolis nữ末的是那要好trong Minneapolis 招就一路neighborhood organization 了要招就一路共好吧让没被省好luôn trong Minneapolis 呢thì nu的要nu是了要多给多莫给是包是保心机有莫只全部的呢这个等能加咯有莫就 food truck 多咯有莫那让那么我给了有多心机被省下来多心机也可能也好正经吃不了伢的龙中 Minneapolis neighborhood day 了要的这让努要路智利那地北了要努 Saturday 有了当天了安路当天了大几努也能几可能的好ที่อีกคำ呢就差的了ตัวนี้要牛子伢龙中 Minneapolis好ที่nhớ đó lúc trong Minneapolis lúc chỉ lý tỷ cổ bé có một cái sự thà so tu chẳng sử cho trai lo họ hoàn lỡ họ và mua phần chùa là mùng chùa chùa là mi bị sẵn lo thiết cho special order nhớ đó họ lúc trong Minneapolis nhớ đó họ lúc trong Minneapolis public hearing là giờ thì ít lúc cũng bắt sum ít lúc cũng chẳng sự thà giờ vấn thi cổ bé lúc chỉ领导đó họ cho nên cho ông nhiều gì多讲迄种晒则给还点其他鸟的好多种Minneapolis喏，好ที่อี要沙头个你摸你都注意多还点还做都正事，则给我好多那都正事喏呢，好女好有冇容易呀，呢诶。你就注意了，这给是他呢，只要的多肉诶，或者帮忙是他是，人家某某叫当到一道好论中Minneapolis叫了某。cho nên cho lũ cho họ lên tàu thì gì nó là bây giờ thì feedback nó là do tiền này cho này xã hay tiền này bỏ rong đi trả nó là do public input nó là họ đang chỉnh trang hàng cầu lý nè cái khi lên đó này mà do tiền này từ sáng một công là tiền này chủ tàu một trang bị thì để theo lý một công tàu do cụ thể hay đó là do nhớ là vấn thi cầu bé lúc chỉ linh tu nó vấn thi cầu bé nhớ đó họ office of city clerk nhớ đâu office of city clerk theo nhớ là Bay G Sun, tại cái G Street sau nhớ đâu Hong Bay Sun Blau Hong Minneapolis G Blau EG thế là đó này chỉ ta lên đó mỗi họ theo trình trang thế này ya cái gì đó chỉ nhìn gì thế nhớ đâu họ New Tuesday lúc mình thi cầu Bay thọ trâu tận Bay cho phân nhà trâu tu giờ nhớ họ community commission on police oversight public hearing đó nên nhớ đó họ phải chơi public service building họ ít bùa cho cái nó có chỉ chỉ xuống chỉ cho cái Blau Avenue South nên giờ họ đang giờ họ chỉ chỉnh trang đó nên cho nhiều gì nên giờ tổ công thế mua nên cho lù kia để cho được thì li bảo họ đến nên họ sáng một trong những nhà lợn đó nè khi lên đó nên cho nhiều gì nào thật gì bắt ta giờ nhớ đó họ city clerk office nó chỉ nên mua đó chỉ nên sau sáng một trong đó họ cho nên mua online through the one luôn trong Minneapolis website là tao đi sử mua đó online thì có một trong the city Minneapolis tao thì trong Minneapolis nó thì có những bảo họ thì giờ có những một trong họ public hearing là giờ kỹ sĩ thà hay cho community commissions on police oversight thì là những khi đó có nó giờ thì你去这领导了，你胡的啥东都过了，到过嘛，把么那套到，胡的啥东要周一二白二下二一白生，周一二白二下二一白生，要个啥还路要做好，路时候个都冇讲弄去谈到呢，这个都装备天，这生活就要好 City Minneapolis 路 website，你不但你讲到的 City Minneapolis，那是今年睇到个，一个嘛冇做 public hearing，就要好 public hearing，我好 register to speak 呢，这个 click 呢，也去报呢就糊了。是当然的呢，这个东西就要到话到这就冇得纯呢，要论中Minneapolis给出新闻到站到呀，就是路在用了到必少呢，这论中Minneapolis 要多切的给呢，好 public works 来讲呢，我好里要好 public works 好论中Minneapolis 要得切就给差了一趴的
查了一爬的 mile，也叫给我了，也出到车呢，也领导呢这呢，谁说叫车我了去帮你叫车，就你有么来摆上下的 no parking， no parking 呢叫摆上领导呢这，个就主啊，去他叫看到了，就了也主么来摆呢家里那个 plus 么，我那个就你自己的人家庭里包，一个包就摆呢就去他叫看到一个路车这里去找。ticket 包了要得做了家，那个黑人到那叫牛街了，这叫我后来人他们好 public works 了，这都贴到叫给那个呼吸的设施那。黑人到这叫牛这个的那啥，去打领导人家到路trong Minneapolis， 我怕那个去那边么 open streets event， 么叫给那么8年这个的那啥，那么被生是包那么新绕中。